Tiếp tục phiên xét xử vụ hai thi thể người trong chiếc thùng bê tông nhựa. Đồng phạm khai làm mọi việc không cần biết lý do, vì đệ tử chỉ biết nghe lời của sư phụ. Hôm nay ngày 25 tháng 6, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Dương đã mở phiên tòa sơ thẩm xét xử 4 bị cáo trong vụ án giết người đổ bê tông từng gây chấn động dư luận xảy ra tại huyện Bầu Bàng vào hơn một năm trước. Sau khi kết thúc phiên làm việc vào buổi sáng ngày hôm nay, thì tiếp tục đến 14 giờ chiều, hội đồng xét xử tiếp tục xét hỏi các bị cáo để làm rõ nội dung vụ án giết người che giấu tội phạm và không tố giác tội phạm do Phạm Thị Thiên Hà cùng các đồng phạm thực hiện. Và trong phần xét hỏi thì bị cáo Hà cho biết lý do nạn nhân Ninh chết là do không kiên định và không thực tu, chứ không liên quan gì đến bị cáo Hà. Và sau khi nạn nhân chết thì Hà vẫn hy vọng có thể cứu sống lại nạn nhân bằng phương pháp bảo quản thi thể của mình. Còn riêng đối với nạn nhân Thành thì Hà đã kể chi tiết về quá trình lên kế hoạch sát hại Thành với mục đích là trừ hại cho dân. Và theo bị cáo Hà thì Hà đã chuẩn bị rất nhiều dụng cụ để cố giết Thành, gồm có 2 dây thòng lọng siết tay khi nạn nhân thò tay ra cửa sổ, 1 dây thòng lọng để siết cổ, 1 bình ắc quy trích điện, và bị cáo khai có 2 lần trích điện để cho nạn nhân Thành tử vong. 14 giờ 15 phút thì hội đồng xét xử tiếp tục phần xét hỏi bị cáo Hà. Nữ bị cáo tiếp tục cho rằng bị cáo không có ý giết hại Linh. Việc Thành có ánh đập Linh, bị cáo Hà cũng đã khuyên Thành nhưng không được. Việc nạn nhân Linh quay lại khách sạn sau khi có ý định bỏ trốn là hoàn toàn tự nguyện. Và theo cá nhân bị cáo thì Linh chết là do không giữ được bình tĩnh. Việc không ăn trong vòng 10 ngày nếu không giữ được bình tĩnh thì rất nguy hiểm. Mẹ của bị cáo thì đã rất già yếu, chỉ đi cùng bị cáo, và mọi việc thì đều do bị cáo quyết nên phải đồng ý theo ý kiến của bị cáo, Hà nói trước tòa. Thưa hội đồng xét xử, việc dẫn đến hành vi bị cáo giết Thành là do một quá trình lâu dài tu luyện. Về mặt pháp luật thì bị cáo đứng ra nhận tội và thành khẩn khai báo và không cố tình trốn tránh. Chúng tôi thì cũng không bỏ trốn ra nước ngoài dù hoàn toàn có điều kiện, bị cáo Hà nói trước tòa. Và để tiếp tục minh oan cho mẹ mình thì Hà cho biết bị cáo đã yêu cầu mẹ mình ở yên trong phòng và không tham gia vào quá trình sát hại Thành. Bị cáo Hoa biết bị cáo giết người trong tâm thế bị động vì không thể ngăn cản được, và thời điểm xảy ra thì mẹ bị cáo cũng không đi lại được nên không hề biết về quá trình này. Bị cáo Hà trình bày trước tòa. 14 giờ 30 phút, hội đồng xét xử tiếp tục hỏi về lý do bị cáo Hà tát nạn nhân Linh. Bị cáo Hà trả lời, bị cáo tát Trần Đức Linh với mục đích là làm cho Linh thức tỉnh lại. Bị cáo Hà cho rằng trước khi tát nạn nhân Linh cũng như những người đi cùng thì bị cáo Hà đều hỏi nạn nhân đồng ý thì bị cáo mới tát. 14 giờ 35 phút, việc kiểm sát hỏi bị cáo Hà khi Linh có ý định bỏ trốn đã mất hết sức lực, nhưng Hà lại tiếp tục tát Linh. Và mục đích kéo Linh vô lại phòng là gì? Có phải ngăn Linh và không cho Linh đi trình báo hay không? Bị cáo Hà trả lời, bị cáo không đồng ý với điểm này. Lý do bị cáo kéo Linh ở lại là muốn lo cho Linh ăn uống và khi nào khỏe mạnh thì hãy đi. Và lúc đó bị cáo nghĩ mình hiểu rõ nhất về tình trạng của Linh hiện tại, và nếu để Linh ly thì Linh sẽ chết. Việc kiểm sát tiếp tục hỏi, vậy lý do Trần Đức Linh kêu cứu là gì? Bị cáo Hà trả lời, bị cáo không biết. Việc kiểm sát cho biết bị cáo từng nói có trách nhiệm với Linh nên muốn đưa xác bị cáo Linh đi theo cùng. Nhưng tại sao từ Bầu Bàng đi đến khách sạn lại không mang theo xác của Linh đi cùng? Bị cáo Hà nói rằng ban đầu bị cáo nghĩ là có khả năng cứu Linh nên mới mang theo cùng, và sau đó thì thi thể Linh đã phân hủy rất nặng. Với sức lực của nhóm người còn lại toàn là phụ nữ nên mới không thể đi cùng một cái thùng phi nặng theo cùng được. 14 giờ 45 phút thì vị kiểm sát tiếp tục hỏi bị cáo Hà về việc chọn thời điểm giết chết nạn nhân Thành. Nữ chủ mưu cho biết đã chọn thời gian Thành tĩnh cốc để ra tay sát hại Thành. Bị cáo Hà trình bày lý do, trước khi giết Thành thì thời điểm đó là trời mưa. Việc giết một con người không hề dễ dàng. Bị cáo đã hỏi lòng mình, nếu Thành đáng chết thì hãy cho một cơn mưa thật lớn, và sau đó thì trời đã mưa, có nghĩa là ông trời đã chấp nhận. Viện kiểm sát hỏi rằng tại sao bị cáo nói tôn trọng pháp luật? Vậy pháp luật có cho bị cáo cho phép giết người hay không? Giữa hành động và suy nghĩ của bị cáo có mâu thuẫn hay không? Bị cáo Hà trả lời, tôi không đồng ý với ý kiến này. Việc kiểm sát phải xem xét khía cạnh của tôi. Tôi là một người dẫn dắt và tôi có trách nhiệm với Thành. Vào thời điểm đó có rất nhiều nguyên nhân khách quan. Tôi nghĩ rằng pháp luật cần phải xem xét. Có thể tôi sẽ bị Thành hại và giết Thành trong tình trạng tự vệ. Việc bị cáo rời đi
vẫn để hai xác ở nhà, vật dụng ở nhà. Và khi bị phát hiện thì bị cáo nghĩ pháp luật sẽ biết ai là người thực hiện. Bị cáo Hà nói theo ý không trốn tránh trách nhiệm hình sự. Và viện kiểm sát hỏi khi vì sự hối hận của bị cáo Hà khi ra tay sát hại Thành, thì bị cáo trả lời: tôi rất lấy làm tiếc vì đã sát hại sinh mệnh một con người. Và đó là câu trả lời cuối cùng của tôi. 15 giờ 10 phút, viện kiểm sát hỏi bị cáo Hà nói gì với các bị cáo khác về vụ việc này. Bị cáo Hà cho biết có nói sơ lược với mọi người về sự việc xảy ra. Riêng phần lời khai trong cáo trạng sáng nay thì có nhiều điểm không đúng, còn trong hồ sơ điều tra thì là đúng. Và nói về việc bồi thường cho các bị hại, bị cáo Hà cho biết vì tòa chưa xét xử nên bị cáo chưa bồi thường. 15 giờ 15 phút thì luật sư bào chữa cho bị cáo Hà hỏi rõ hơn về khái niệm quỷ sa tăng nhập. Bị cáo Hà cho biết nếu như nạn nhân Thành bị quỷ sa tăng nhập thì bị cáo sẽ không giết Thành mà tìm cách cứu chữa. Còn đây là do Thành đã hết thuốc chữa, tâm linh không đổi, thì nhiều thói hư tật xấu nên bị cáo Hà mới lên kế hoạch sát hại Thành để trừ hại cho dân. 15 giờ 45 phút, luật sư hỏi bị cáo Hà về việc sau khi Linh nhảy lầu thì bị cáo đã làm những gì. Bị cáo Hà trả lời bị cáo lau người cho Linh, và sau khi đưa Linh lên lầu thì bị cáo để nước lại cho Linh. Và bị cáo cũng có nói với Linh ngày mai sẽ đi chợ mua đồ về nấu cho Linh ăn và dặn Linh phải nghỉ ngơi. Và sau khi nói chuyện một hồi thì bị cáo thấy Linh đã bình tĩnh trở lại. Và bị cáo nghĩ nguyên nhân cái chết của Linh là do tinh thần chứ không phải là do chuyện ăn uống. Và riêng về chuyện sát hại Thành thì bị cáo Hà cho biết không có sự phân công rõ ràng cho các thành viên còn lại. 15 giờ 50 phút thì hội đồng xét xử hỏi bị cáo Lê Ngọc Phương Thảo. Thảo cho biết quen Thiên Hà vào tháng 4 năm 2017 và đến tháng 6 năm 2018 thì bị cáo cảm thấy Hà tốt nên đã đi cùng tu luyện với Hà. Và lúc đi Nha Trang thì bị cáo chưa tu luyện. Và sau khi ở nhà bị cáo Hoa thì bị cáo tiếp tục di chuyển lên Bầu Bàng tu luyện. Và bị cáo không biết lý do tại sao có hai người bỏ đi, bị cáo Thảo nói. Và Thảo cũng cho biết tịnh cốc là do bị cáo hoàn toàn tự nguyện. Việc này là do Hà lý giải. Việc tịnh cốc là để loại bỏ những cái xấu nên tôi đã thực hiện. Hội đồng xét xử tiếp tục hỏi: vậy sau khi tịnh cốc thì bị cáo cảm thấy như thế nào? Bị cáo Thảo mới trả lời: sau khi tịnh cốc thì tôi cảm thấy khá thoải mái và khỏe mạnh hơn. Bản thân bị cáo là một người phụ nữ rất yếu đuối, nhưng sau khi tịnh cốc vẫn thấy còn sống và thấy khỏe hơn. Hội đồng xét xử tiếp tục hỏi: tịnh cốc rồi thì tại sao bị cáo lại đồng ý ra tay sát hại Thành? Bị cáo Thảo cho biết bởi vì quá trình sống chung thì bị cáo phát hiện ra Thành có những cái không đúng. Bị cáo ở trong phòng một mình, Thành đi vào không có một phép lịch sự nào và không hỏi ý kiến mà tự tiện. Bị cáo rất sợ Thành. Hội đồng xét xử tiếp tục hỏi: đi tu luyện có phải thực hiện việc trái pháp luật hay không? Bị cáo Thảo trả lời: dạ không. Hội đồng xét xử tiếp tục: người ta đi tu là để hướng đến điều thiện, vậy tại sao mình đi tu lại giết người? Bị cáo Thảo trả lời: tại sao bị cáo Hà nói giết Thành thì bị cáo lại đồng ý? Thảo cho biết vì hận Thành nên đã làm theo lời của Thiên Hà và đi mua các vật dụng của sư phụ để lên kế hoạch sát hại Thành. Hội đồng xét xử tiếp tục hỏi: vai trò của bị cáo là gì và có bật công tắc điện để giết Thành hay không? Bị cáo Thảo trả lời: tôi không được phép biết suy nghĩ trong đầu của Thiên Hà. Hà bảo tôi bật công tắc thì tôi bật, và tôi không cần biết lý do, bởi theo tôi Hà nói đều là có lý và tôi không cần phải hỏi. Đệ tử thì phải nghe theo lời của sư phụ. Hội đồng xét xử tiếp tục hỏi: Thiên Hà và bị cáo bị truy tố về tội giết người, bị cáo có ý kiến gì hay không? Bị cáo Thảo trả lời: tôi đồng ý. Thảo cũng cho biết Thảo cùng với Tâm Huyên là người đẩy xác Thành vào thùng phi. 16 giờ 10, hội đồng xét xử hỏi bị cáo Thảo: mục đích của việc đổ xi măng vô xác của Thành là để làm gì? Bị cáo Thảo trả lời: bị cáo cũng không rõ dùng để làm gì. Việc quấn băng keo silicone là do chính bị cáo thực hiện. Hội đồng xét xử hỏi: lúc nạn nhân chết thì bị cáo có được biết hay không? Thảo trả lời: khi đó thì đang tịnh cốc. Hà có vào thông báo cho bị cáo không rõ đó là lúc nào và thời gian nào, vì sức khỏe của lúc đó của bị cáo rất yếu. Hà nói Linh chết rồi không nói gì nữa, Thảo nói thêm. Hội đồng xét xử tiếp tục hỏi về việc di chuyển xác Linh từ Vũng Tàu về Bình Dương. Bị cáo có biết hay không? Bị cáo Thảo cho rằng lúc đó bị cáo mệt và ngồi phía đằng trước nên không rõ và không quan tâm. Và Hà có nói thì bị cáo nghe Linh chết vậy, Thảo trình bày. Ngoài ra thì bị cáo cho biết cũng đã bồi thường cho gia đình nạn nhân 20 triệu đồng. Viện kiểm sát truy tố bị cáo về các tội danh thì bị cáo Thảo không có ý kiến gì. 16 giờ 37 phút,
thì luật sư bào chữa cho bị cáo Thảo. Bị cáo có suy nghĩ như nào về việc làm của mình? Có ăn năn hối cải về việc làm của mình hay không? Bị cáo Thảo: bị cáo chỉ muốn xin lỗi gia đình bị hại. Xin lỗi, bị là anh Linh, là anh Thành, bị cáo xin lỗi. Bị cáo Thảo nói rất lý nhí. 16 giờ 45 phút, chủ tọa hỏi bị cáo Tâm Huyên: bị cáo nghe rõ lời khai của bị cáo Hà và Thảo hay không? Bị cáo nghe rõ bị cáo tham gia vào nhóm của Hà vào thời gian nào? Bị cáo tham gia vào năm 2018. Và bị cáo tham gia để làm gì? Bị cáo tu luyện gì? Bị cáo tu luyện đạo hay là môn phái gì? Bị cáo Tâm Huyên trả lời: lần đầu tu với Hà thì biết đó là A, tức là giáo phái lạ. Sau đó thì luyện theo phương pháp khác không phải là A, chính là tên của giáo phái lạ. Hội đồng xét xử tiếp tục hỏi: bị cáo theo Hà tịnh cốc ở đâu? Bị cáo Tâm Huyên: bị cáo tịnh cốc ở Bầu Bàng, Bình Dương và Vũng Tàu khoảng 20 ngày. Hội đồng xét xử: tịnh cốc cùng với những ai? Bị cáo trả lời: bị cáo tịnh cốc cùng với Hà, cô Hồng Hoa, Thảo, Thành và Linh. Hội đồng xét xử: sau khi tịnh cốc xong thì bị cáo có biết rằng trong thời gian này Linh chết hay không? Và bị cáo có biết nguyên nhân cái chết hay không? Bị cáo Tâm Huyên trả lời: bị cáo không rõ, bị cáo không biết nguyên nhân cái chết. Và khi về nhà ở Bầu Bàng thì bị cáo mới được Hà kể lại nguyên nhân Thành kể, chứ không phải là nghe Hà kể. Bị cáo kể từ lúc nào? Bị cáo được kể sau khi Thành bỏ Linh vào thùng, rồi mới được nghe kể lại sự việc. Hội đồng xét xử tiếp tục hỏi: lúc đó thì bị cáo đi đâu? Bị cáo Tâm Huyên trả lời: lúc này thì bị cáo ở trong phòng vì quá mệt sau thời gian tịnh cốc. Và khi bị cáo khỏe lại thì bị cáo mới biết. Và bị cáo được Thành kể là Linh bỏ đi thì Hà và Thành đưa lại vào trong tầng 1 của villa. Sau đó thì Thành đưa Linh vào trong phòng. Lúc này Linh có la hét lên, Thành có đánh cho mấy cái. Và khi đưa vào phòng thì Linh tiếp tục la hét, thì Thành đánh thêm một cái vào mặt để Linh làm yên. Và một lát sau thì Thành kêu Linh nhưng không thấy nạn nhân trả lời, thì lúc đó mới biết Linh đã chết. 17 giờ, hội đồng xét xử tiếp tục hỏi bị cáo Huyên. Bị cáo cho rằng Thành có sự đe dọa nhưng chưa dùng vũ lực và chưa tác động lên thân thể của bị cáo. Bị cáo Huyên trả lời: dù đang trong thời gian tịnh cốc nhưng Thành lại có những suy nghĩ không đúng đắn, có thể nguy hiểm đến tính mạng của bị cáo. Khi mà Thành có những biểu hiện như vậy thì cả nhóm thật sự rất lo lắng. Tôi là người ngủ ở ngoài, Thành có thể ra kề ra ngoài cửa. Thiên Hà có nói là chờ Thành thay đổi, và nếu không thì mới theo hướng xử lý. Tuy nhiên thì Thành lại có những biểu hiện la hét, nên Hà mới nói chúng tôi bảo vệ mọi người sẽ ra tay sát hại Thành. Và tôi nhớ là không có bị cáo Hoa, bởi bị cáo Hoa rất khó di chuyển. Bị cáo Huyên khẳng định bị cáo cùng Hà giết Thành là để bảo vệ cả 4 người, và cho rằng hành động giết Thành là để tự vệ. Hội đồng xét xử hỏi: bị cáo đã học đến thạc sĩ rồi đúng không? Vậy tại sao bị cáo lại hoàn toàn nghe theo lời của Hà? Hội đồng xét xử giải thích với bị cáo Huyền: mình là người học cao thì mình phải hiểu, người ta chưa có hành động đánh gì mình cả. Người ta không ăn không uống, chịu không nổi lên la hét là điều hết sức bình thường. Ý nói nhắc đến nạn nhân Thành. Việc tịnh cốc với một thanh niên như vậy rất là khó. Bị cáo cứ suy nghĩ người ta muốn giết mình nên ra tay giết hại trước đúng không? 17 giờ 35 phút, hội đồng xét xử tuyên bố kết thúc ngày làm việc hôm nay ngày 25 tháng 6. Tòa sơ thẩm sẽ tiếp tục làm việc vào 8 giờ sáng mai ngày 26 tháng 6 tại Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Dương. Các bị cáo được cơ quan chức năng áp giải rời khỏi tòa.